Xin chào tất cả quý vị, chào mừng quý vị đã đến với video mới của kênh. Thưa quý vị, trong suốt cái chiều dài lịch sử của nhân loại, khi mà đề cập đến các cái hình lực của các cái quốc gia, các cái hình thức xử tử phạm nhân luôn khiến cho con người ta phải tò mò. Một trong những hình thức xử tử phạm nhân mà cho đến ngày nay người ta vẫn còn hay nhắc, đó chính là việc dùng máy chém để xử tử phạm nhân. Và tại Việt Nam, chúng ta không cần đi đâu xa. Tại chính bảo tàng chứng tích chiến tranh tại quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cũng có một chiếc máy chém có từ thời Tổng thống Ngô Đình Diệm. Chính lưỡi dao oan nghiệt của chiếc máy chém này đã từng giết hại rất nhiều người yêu nước và những chiến sĩ cách mạng Việt Nam. Mãi đến năm 1962, tại Việt Nam, hình thức xử tử bằng máy chém mới kết thúc. Và sau đây, xin mời tất cả quý vị cùng tôi vào xem cận cảnh chiếc máy chém rùng rợn này. Và tại số 28 đường Võ Văn Tần chính là bảo tàng chứng tích chiến tranh quý vị. Ngoài ra có một cổng nữa ở đường Lê Quý Đôn. Quý vị vào gửi xe ở cổng đường Lê Quý Đôn, sau đó là mua vé ở cổng đường Võ Văn Tần quý vị. Bảo tàng chứng tích chiến tranh được thành lập vào ngày 4 tháng 9 năm 1975. Hiện là thành viên của hệ thống bảo tàng Việt Nam cũng như là Bảo tàng vì Hòa bình Thế giới và Hội đồng Quốc tế về các cái bảo tàng. Bảo tàng chứng tích chiến tranh thì chuyên nghiên cứu và sưu tầm, bảo quản và trưng bày về chứng tích tội ác và hậu quả của các cuộc chiến tranh xâm lược tại Việt Nam. Và khi nói nền xưa của khu đất này phải kể đến là chùa Khải Tường, một trong những ngôi chùa cổ nhất của vùng đất Sài Gòn Gia Định xưa. Theo sách biên niên sử Phật giáo Gia Định Sài Gòn thành phố Hồ Chí Minh năm 1600 năm 1992 ấn hành vào năm 2001 có nói rằng Khải Tường là ngôi chùa tọa lạc trên gò cao tại ấp Tân Lập, huyện Bình Dương, thuộc thành Gia Định xưa. Ban đầu, đây chỉ là một am nhỏ bằng tranh nứa do thiền sư Phật Ý Linh Nhạt lập vào năm 1744. Nhưng cũng có tư liệu cho rằng chùa Khải Tường là do một tăng sĩ cũng là huynh đệ kết nghĩa với thiền sư Phật Ý Linh Nhạt lập ra, và vị tăng sĩ này không rõ tên tuổi. Còn thiền sư Phật Ý Linh Nhạt là người lập ra chùa Từ Ân, và chùa Từ Ân nằm ở đâu đó trên khu vực công viên Tao Đàn ngày nay. Và sau này chùa Từ Ân đã chuyển về quận 6. Căn cứ một số tư liệu sử xưa, trong quá trình mà chúa Nguyễn Ánh chạy trốn nhà Tây Sơn, hoàng tộc của Nguyễn Ánh có tá túc trong chùa Khải Tường. Vào ngày 23 tháng 4 năm Tân Hợi, tức là năm 1791, tại nơi hậu liêu của chùa Khải Tường, nhị phi Trần Thị Đan, sau này là Thuận Thiên Cao Hoàng hậu, đã sinh ra hoàng tử Nguyễn Phúc Đảm, về sau chính là vua Minh Mạng. Năm 1804, để tạ ơn sự che chở của nhà chùa, vua Gia Long đã dâng cúng một tượng Phật A Di Đà lớn. Tượng ngồi trên tòa sen cao 2,5 m bằng gỗ mít. Tượng được sơn son thiếp vàng. Ngày nay bức tượng đó vẫn còn và đang trưng bày trong bảo tàng lịch sử thành phố Hồ Chí Minh. Và tôi sẽ để hình ảnh của bức tượng này ở phía cuối video, quý vị có thể chiêm ngưỡng bức tượng Phật này. Trong giai đoạn từ năm 1880 không rõ chính xác lắm quý vị, có một thời gian thì chùa Khải Tường trở thành một cái nơi trường học dành cho dạy sư phạm cho những cái học sinh là nam giới nha quý vị. Rồi sau này cái trường này được di dời qua bên trường Charles Laubach, tức là trường Lê Quý Đôn ngày nay đó quý vị, cũng kế bên cái chùa Khải Tường này. Năm 1895, chùa Khải Tường đã bị tháo dỡ hoàn toàn. Sau đó, khu đất này được chuyển giao cho nhiều người Pháp đứng tên. Có một thời gian có xây một cái tòa nhà do bà Mark Thiel, nhưng mà tư liệu lịch sử xưa thì không nói nhiều. Vào khoảng giữa thế kỷ 20, khu đất này thuộc về nghị viên Bùi Quang Chiêu, một trong những chính khách có tiếng ở Nam Kỳ vào thời kỳ Pháp thuộc. Và ông đã cho xây dựng tại đây một biệt thự kiến trúc theo Tây Âu. Sau đó, con gái của ông Chiêu chính là bác sĩ Henrik Bùi, một trong những nữ bác sĩ đầu tiên ở Nam Kỳ, đã mở một phòng khám sản phụ khoa tại đây vào năm 1940.
Đến năm 1947, bà Henriette Bùi đã tặng lại biệt thự này làm cơ ngơi cho trường Đại học Y khoa Sài Gòn thuộc Viện Đại học Sài Gòn. Tòa nhà này có địa chỉ lúc đó là số 28 đường Staper. Đến năm 1961, trường Y được dời đi. Đến giai đoạn năm 1963, năm 1964, khi mà Mỹ quyết định can thiệp quân sự vào miền Nam Việt Nam, nơi đây thuộc về nơi ở của các cố vấn quân sự Mỹ. Đến năm 1973, địa điểm này trở thành một cơ quan bảo vệ các cái cơ sở quan trọng của Mỹ tại Sài Gòn. Hôm nay tôi đi vào buổi trưa quý vị, nhưng mà rất là đông người quý vị, chủ yếu là du khách nước ngoài họ đến tham quan bảo tàng chứng tích chiến tranh rất là đông quý vị. Rồi trước khi mà đi vào thăm cận cảnh chiếc máy chém thì xin mời quý vị tham quan một vài cái hiện vật được trưng bày ở bên ngoài sân của bảo tàng trước quý vị. Đây là một trong những cái chiếc xe tăng này quý vị, xe tăng M48A3, khủng khiếp quý vị. Nếu mà quý vị mà xem trực tiếp ở bên ngoài nó rất là lớn. Đây là chiếc xe tăng có trọng lượng là khoảng 47 tấn, tốc độ là 48 km/h đó quý vị. Tháp pháo của loại này là nòng 90mm. Ở bên trên có một cái súng máy nữa 7,62mm. Khủng khiếp quý vị. Còn đây là chiếc máy bay CH-47 Chinook. Tổ lái dành cho chiếc máy bay này là 4 người, tốc độ là 298 km/h ha, chiều dài là 15,5 m và sải cánh quạt là 18,3 m. Tải trọng khoảng 22,5 tấn đó quý vị, và tầm bay là 500 km. Tôi đọc trên những cái bảng thông tin đó quý vị nha, chứ bây giờ buổi trưa nắng nó chói, tôi quay lại cái bảng thì nó hơi bị chói mắt cho quý vị xem đó. Đứng ở đây thì quý vị thấy được cái độ khổng lồ của chiếc máy bay CH-47 quý vị. Đây là máy bay chở quân ha, cánh rất là lớn, có những cái ô cửa sổ hình tròn đó quý vị. Ở bên trong ngồi có thể nhìn ra được bên ngoài. Đây là những cái phương tiện chiến tranh hiện đại vào thời kỳ đó, khi mà Mỹ tăng cường cái hệ thống không quân qua bên chiến trường miền Nam Việt Nam. Nếu như quý vị có dịp đến với thành phố Hồ Chí Minh, hãy một lần ghé thăm bảo tàng để hiểu hơn về các cái hiện vật được trưng bày trong đây. Quý vị xem video của tôi nó chỉ mang tính chất là một phần, quý vị ra bên ngoài xem thực tế lúc nào nó cũng hay hơn. Vé vào cổng chỉ có 40.000 thôi quý vị. Quay lại chiếc xe tăng lúc nãy quý vị, đây là phần sau của chiếc xe tăng ha, nó có hai cái dòng xích nè, hai bên bánh xích. Còn đây là xe tăng M41 quý vị. Còn đây là một chiếc xe ủi đất DR7. Xe ủi đất này nặng 40 tấn nè, chuyên dùng cho ngành xây dựng trong quân đội Mỹ nè. Từ năm 1966 là đã đưa những cái công cụ này qua bên đây nè để san bằng rừng cây, cũng như là những cái ủi những cái con đường để làm đường đó quý vị. Rất là lớn, những cái công cụ khí tài ngày xưa họ chế tạo rất là lớn ha. Này những cái ống thép thủy lực của quý vị, thép Mỹ nè, ghê chưa? Bánh xích. Còn đây là một chiếc xe tăng phun lửa M132A1. Thay vì ở trên gắn cái súng máy ha, hoặc là cái tháp pháo, thì ở trên đó là gắn cái hệ thống phun lửa. Một súng phun lửa tự động M108
và thùng nhiên liệu là 756 lít, có tầm bắn là 137 m. Cho nên trong các cái thước phim xưa về chiến tranh Việt Nam á, khi mà cái xe tăng này nó tác chiến trên chiến trường á, phun lửa rất là xa, đốt cháy được rất là nhiều cái hầm hào công sự cũng như là những cái vật liệu phía trước quý vị. Những cái vật liệu mà dễ cháy thì thường bị súng phun lửa này nó tiêu diệt rất là nhanh. Đặc biệt là tháp pháo này nó có thể quay là 360 độ quý vị. Cao là quay cái nòng cao lên trên là được 60 độ và hạ thấp xuống là còn 9 độ. Có kết cấu một loại xích thôi, nó chỉ có một cái đường xích thôi. Còn khu vực này là trưng bày những cái khẩu pháo quý vị. Trong một lần mà tôi đi về Vị Thanh đó quý vị, cũng có một cái bảo tàng ngay chỗ Trưng Thiện đó, cũng trưng bày rất là nhiều loại pháo. Một trong những cái vũ khí hiện đại phục vụ trong ngành pháo binh của Việt Nam Cộng Hòa cũng như là của quân đội Hoa Kỳ. Pháo 155 nè quý vị. Trọng lượng của cái khẩu pháo này nó 5,8 tấn. Tốc độ bắn là một quả đạn là trên 1 phút đó. Tháng 1 năm 1968 thì quân đội Mỹ sử dụng là 108 khẩu pháo này tại Việt Nam. Cái khẩu bên cạnh này mấy khủng khiếp nè. Nó giống như một chiếc xe tăng, ở trên để một cái khẩu pháo nòng rất là dài. Bây giờ qua bên đó tìm hiểu quý vị. Tên đầy đủ là pháo tự hành M107 175mm. Khẩu này người ta còn gọi là vua chiến trường đây. Trọng lượng của khẩu này là hơn 28 tấn, tầm bắn là 32 km, tốc độ bắn là một quả đạn là khoảng 2 phút. Đạn pháo có thể tàn phá mục tiêu trong bán kính là 520 m và sức công phá có độ sâu là 35 m, chiều rộng là 95 m, cho nên là một quả đạn khi mà nó tiếp cận mục tiêu nó sẽ phá hủy với cái bán kính cũng như là cái chiều sâu và chiều rộng nó khủng khiếp như thế này quý vị. Có một cái nòng pháo rất là dài, vua chiến trường mà quý vị. Đó, nó hệ thống bằng bánh dây xích nè. Và đây quý vị, đây chính là chiếc máy chém mà thời Tổng thống Ngô Đình Diệm đã sử dụng quý vị. Chút xíu nữa tôi sẽ đứng bên kia để nó không bị ngược sáng nha quý vị. Trước tiên chúng ta tham quan cái thông tin quý vị. Như vậy thì chiếc máy chém này có thể là chiếc máy chém từ thời mà khám lớn Sài Gòn mang qua đây quý vị. Được thực dân Pháp mang sang Việt Nam đàn áp phong trào cách mạng đầu thế kỷ 20, đặt tại khám lớn Sài Gòn. Đúng rồi quý vị, nay là đường Lý Tự Trọng. Chiều cao 4,5 m, nặng là lưỡi dao nặng là 50 kg. Đây là một cái sự kết hợp giữa gỗ và sắt quý vị ha. Cái chiều cao 4,5 m quý vị xem. Chỗ này là phạm nhân đưa đầu vào đây. Đây là cái sọt này để hứng đầu. Bên kia là cái sọt để đựng cái tử thi. Còn đây chính là cái nút này quý vị. Cái nút này là khi chỉ cần bấm cái nút này là lưỡi dao nó sẽ rớt xuống. Ở trên nó hệ thống dây rồng rọc đó quý vị. Cái đế ở đây là bằng gỗ hình chữ thập ha, kết hợp sắt cho nó đứng vững. Quá kinh khủng quý vị ha. Cái bàn này không dời lắm. Còn đây là cái này là nơi đặt tử thi và được đan bên ngoài bằng lớp mây nè. Theo lịch sử, máy chém được dùng ở Pháp từ năm 1792 để tử hình tù nhân. Trong khoảng 200 năm tồn tại, máy chém đã thi hành án tử hình với hàng chục nghìn tử tù. Tại Việt Nam, máy chém được thực dân Pháp đưa sang từ cuối thế kỷ 19 để hành quyết những phạm nhân chính trị cũng như là những phạm nhân mang tội hình sự đại hình. Năm 1917,
người Pháp đã đưa sang khám lớn Sài Gòn một chiếc máy chém. Địa điểm này hiện là Thư viện Khoa học Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh trên đường Lý Tự Trọng tại quận Nhất. Tôi đã có làm một video nói về khám lớn Sài Gòn. Quý vị có thể tìm lại video này và xem. Chiếc máy chém tại khám lớn có chiều cao là 4,5 m, lưỡi dao nặng 50 kg. Giờ hành quyết thường là lúc sáng sớm khoảng 5 giờ sáng tại sân trước của khám lớn, nay chính là đoạn đường Lý Tự Trọng bên hông tòa án thành phố. Những chiến sĩ cách mạng từng bị máy chém này hành quyết phải kể đến là Ngô Thiêm, Trần Chương và Lý Tự Trọng. Ngoài ra, tại nhà ngục Hỏa Lò ở miền Bắc cũng có một chiếc máy chém tương tự. Tại Nam Kỳ, đến thời kỳ Thủ tướng Quốc gia Việt Nam lúc bấy giờ là ông Nguyễn Văn Tâm. Ông nắm quyền từ ngày 23 tháng 6 năm 1952 đến ngày 7 tháng 12 năm 1953. Ông Tâm đã cho phóng thích một số tù nhân ở khám lớn Sài Gòn, số còn lại khoảng 1.600 người, cùng với chiếc máy chém của Pháp đem từ năm 1917 qua, tất cả được chuyển về khám Đường Mới, tức là khám Chí Hòa. Tổng số phạm nhân bị hành quyết bằng máy chém dưới thời Pháp thuộc khoảng 150 người. Nhưng theo nhiều tư liệu, đến thời Tổng thống Ngô Đình Diệm, số người bị hành quyết bằng máy chém đã tăng lên rất nhiều. Có tư liệu nói rằng lên đến hơn 2.000 người. Khi lên nắm chính quyền ở miền Nam Việt Nam, Tổng thống Ngô Đình Diệm đã ký ban hành luật 1059, ban hành vào ngày 6 tháng 5 năm 1959. Trong đó có quy định việc tổ chức các tòa án quân sự đặc biệt nhằm xét xử trong 3 ngày các tội ác chiến tranh chống lại chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Theo luật 10/59, bản án chỉ có 2 mức: tử hình hoặc là khổ sai chung thân, không có giảm án, không có kháng cáo. Bản án sẽ phải thi hành ngay sau khi mà đơn xin ân xá bị từ chối. Theo sử gia John Gunan, tính từ năm 1957 đến năm 1959, đã có hơn 2.000 người bị hành quyết với các tội danh nổi loạn hoặc là ủng hộ chủ nghĩa cộng sản. Các vụ hành quyết này thường dùng máy chém. Tuy nhiên, tôi khuyến cáo số liệu này quý vị cần tham khảo nhiều hơn từ nhiều nguồn tư liệu khác nhau. Còn tư liệu này tôi đang lấy theo nguồn sử liệu hiện nay. Chỉ có một điều có thể khẳng định ngay, đó là đã có rất nhiều vụ xử chém của chính quyền thời đó được diễn ra công khai trước mắt dân chúng để thị uy. Và chiếc máy chém này gồm có phần đế hình chữ thập để giữ cho khung được vững, mỗi cạnh có chiều dài 2,4 m, trên bệ có 2 thanh cứng dựng song song, có lưỡi dao sắt hình thang nâng lên hạ xuống bằng hệ thống ròng rọc. Ròng rọc được đặt trên thanh ngang của máy chém để điều chỉnh dây thừng và lưỡi dao. Những bộ phận rời khác gồm có thùng đựng thủ cấp của nạn nhân và thùng đựng thi hài của nạn nhân. Người trực tiếp hành quyết tử tội thường được gọi là đao phủ. Theo tư liệu của Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh khi viết về hiện vật máy chém được trưng bày tại đây, xin được trích đoạn: người trực tiếp hành quyết tử tội thường được gọi là đao phủ thủ. Ở Việt Nam, từ thời Pháp, hay gọi chữ đội đi kèm với tên người đó, mở ngoặc đội Lê, đội Phước, vân vân, đóng ngoặc. Riêng tại Nam Kỳ, theo hồ sơ khoa học về hiện vật máy chém lưu trữ tại Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh có: từ năm 1872 đến năm 1886 có đội Lê, từ năm 1887 đến năm 1919 có đội Nho, từ năm 1919 đến năm 1924 có đội Nho là đao thủ phủ chính và đội Phước là tập sự. Từ năm 1924 đến năm 1958 có đội Phước. Năm 1959, ông Phan Văn Phối giám thị nhà giam Chí Hòa. Năm 1960, Lê Văn Định giám thị nhà giam Cần Thơ được điều động lên Sài Gòn để xử tử tội Hoàng Lê Kha. Theo nhiều tư liệu ghi chép và phỏng vấn nhân chứng, đội Phước còn lưu giữ tại Bảo tàng Chứng tích Chiến tranh có mô tả một số thông tin về máy chém và việc xử chém như sau. Máy chém có 2 lưỡi dao. Lưỡi dao thường được mài tại xưởng Ba Son trước khi chém. Mỗi lần chém, nếu nạn nhân có theo đạo thì có nhà sư hoặc linh mục đến tụng kinh. Tử tội được cho ăn một bữa ăn ngon cuối cùng trước khi bị chém.
Lúc xử chém, đại diện pháp lý mặc đồ tây không có đội mũ, đao phủ thủ mặc đồ kaki màu vàng có đội nón kết, nạn nhân mặc đồ trắng ngắn tay, áo cổ vuông, không có bịt mắt nạn nhân. Lúc mai táng không có sự hiện diện của thân nhân. Giờ xử chém thường là 6 giờ kém 15 phút sáng. Hết đoạn trích. Cũng theo tờ báo Straits Times của Singapore, ngày 24 tháng 7 năm 1959, có viết cảnh lại tường thuật khoảng 1.000 người dân xem xử chém công khai tại Sài Gòn. Buổi sáng Sài Gòn, ngày 12 tháng 10 năm 1959, có đăng ảnh máy chém kèm chú thích. Đây là chiếc máy chém đã chặt đầu tên Cộng sản Võ Song Nhân ngay lập tức sau khi tòa tuyên án. Hết đoạn trích. Đến năm 1960, ông Hoàng Lê Kha, tỉnh ủy viên Đảng bộ Tây Ninh, được cho là người cuối cùng và cũng là người cao cấp nhất của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam bị hành quyết bằng máy chém ở Việt Nam. Sau vụ xử Hoàng Lê Kha, sự chống đối của nhân dân miền Nam ngày càng quyết liệt và cao trào, buộc chính quyền Ngô Đình Diệm phải ship chiếc máy chém vào kho vật liệu của nhà giam Chí Hòa. Còn đây là ông Hoàng Lê Kha nè, ông tên thật là Hoàng Lê Cẩn nè, là một trong những người cán bộ cao cấp nhất của Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam, cũng là bị tử hình bằng chiếc máy chém này, cũng là người cuối cùng mà bị tử hình chiếc máy chém này đó quý vị. Trong thời kỳ Ngô Đình Diệm làm tổng thống, chính quyền đã tổ chức nhiều cái đội vũ trang có nhiệm vụ là chống cộng đưa về các cái địa phương. Sau này, Robert McNamara, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ, đã ghi trong hồi ký: nhìn lại quá khứ, tấm thảm kịch và những bài học về Việt Nam, xin được trích đoạn như sau. Ngày 6 tháng 5 năm 1959, Diệm đã ký luật 10/59. Mỉa mai là ông ta đã quay trở lại với cách của các ông chủ thuộc địa người Pháp từng thực thi. Đám tay chân của Diệm đi đến các vùng nông thôn với những chiếc máy chém cơ động và chương trình truy lùng những người cộng sản. Hết đoạn trích. Còn theo sử gia Edward Miller đã miêu tả trong cuốn Liên minh sai lầm Ngô Đình Diệm, Hoa Kỳ và số phận Việt Nam, xin được trích đoạn như sau. Hình ảnh khát máu của chế độ Ngô Đình Diệm càng được củng cố với quyết định sử dụng công cụ tử hình từ thời thuộc địa là máy chém. Các thành viên tòa án mang theo phiên bản di động có thể tháo rời và kéo sau xe tải quân sự của thứ công cụ kinh khủng này khắp đất nước, làm tăng sự sợ hãi của thường dân vào chính quyền Diệm và các đại diện của nó. Hết đoạn trích. Còn đây là khu chuồng cọp quý vị. Đây cũng chỉ là mô hình mà người ta phục dựng lại thưa quý vị ha. Chuồng cọp đây là một kiểu giam giữ tại các cái nhà tù trong chiến tranh Việt Nam. Đặc biệt là nhà tù ở Côn Đảo quý vị. Ở ngoài Côn Đảo như thế nào thì họ phục dựng giống như vậy luôn quý vị. Một cái dãy hành lang dài bằng đá, ở trên có một cái tháp canh và rất là cao, có những cái dây kẽm gai quý vị. Đây là kiểu giam giữ được gọi là chuồng cọp đây. Đây cũng là một cái hiện vật phục chế là thưa quý vị. Đây là một kiểu phòng giam nhốt tập thể được làm trên nền cát. Tù nhân bị lột hết quần áo và tống vào đây, bị bỏ đói nhiều ngày liền. Một ngăn dài 1,8 m, ngang 0,75 m và cao 0,4 m, nhốt từ 2 cho đến 3 người. Người tù phải nằm nghiêng san sát vào nhau để không nhúc nhích. Ngăn còn lại có kích thước dài 1,8 m, ngang 0,75 m, cao 0,6 m, giam từ 5 tới 7 người. Buộc người tù phải ngồi cúi gập người và không thể ngồi thẳng được. Cái ngăn này thì chứa được 3 người đó quý vị. 3 người mà nhốt trong đây họ không thể nhúc nhích được. Nếu mà nhúc nhích thì sẽ bị các cái thanh nhọn này nó đâm. Còn ngăn trong là nhốt từ 5 tới 7 người, bắt buộc phải họ ngồi hàng ngang. Rất là tàn khốc quý vị ha.
Đây một cửa nhà giam đây nè. Đó, nhìn vô bên trong quý vị có cái mô hình nè. Để bước lên trên á, nhìn cho nó rõ hơn quý vị. Có một cái cầu thang bước lên ở đây. Ở đây ở trên là nhìn xuống này, nhưng mà ngày nay họ để một cái tấm kính ở đây, nhưng mà ở trên nhìn xuống thì không có thấy rõ, tấm kính nó hơi mờ quý vị. Còn đây người ta gọi là phòng tắm nắng nè. Đó, tù nhân phải đứng nép vào trong một cái góc á. Tôi đi buổi trưa cho nên là quý vị sẽ tưởng tượng ra dễ hơn. Phải đứng nép vào một cái góc để tránh cái ánh nắng ha. Như thiêu như đốt ở ngoài Côn Đảo, nó khủng khiếp đến mức độ nào. Phòng tắm nắng hay còn ta còn gọi là chuồng cọp Lộ Thiên quý vị, được xây dựng từ năm 1940. Rất là nóng. Còn khu vực ngoài sân này là trưng bày một số cái chiếc máy bay quý vị, một chiếc phi cơ trong chiến tranh Việt Nam ha. Chẳng hạn như đây là mẫu Skyrider nè quý vị, chiếc A1 Skyrider. Cái mẫu Skyrider này chính là cái loại máy bay mà hai trực thăng Nguyễn Văn Cử và Phạm Phú Quốc đã ném bom vào Dinh Độc Lập vào năm 1962 trong phù Đảo Chánh á. Rồi một chiếc là bị bắn rơi ở khu vực Nhà Bè, còn một chiếc thì bay thẳng qua Campuchia tị nạn. Sau này đã tìm cách thu hồi cái chiếc máy bay Skyrider khi mà nó bay qua bên Campuchia để tị nạn đó quý vị. Thì cái chi tiết về cái câu chuyện này tôi sẽ gửi đến quý vị ở một cái video khác quý vị, nó cũng rất là ly kỳ. Còn đây là chiếc trực thăng UH-1 quý vị. Trên đây người ta vẫn để một cái khẩu súng lên đây ha. Khẩu súng này vẫn còn xoay chuyển được. Đó là ghế lái của phi công đó. Ở trên rất là nhiều công tắc. Có một lần tôi lên tham quan ngay chỗ địa đạo Củ Chi chiếc trực thăng trưng bày nó tương đối nó bị hư hại rất là nhiều ha. Chắc có lẽ là chiếc đó nó bị bắn rơi rồi nó bị hư hại từ thời chiến tranh. Chiếc này nhìn tương đối là nhìn còn nội thất nó vẫn còn ok hơn. Quý vị sẽ hiểu hơn về cái nội thất bên trong trực thăng của UH-1. Ở đây có hệ thống tên lửa nè. Đây là cái bom địa chấn mà lúc nãy tôi có giới thiệu bên kia quý vị. Còn đây là bom CBU-55B nè quý vị. Những cái loại bom này cũng từng được sử dụng mà trong cái trận đánh Xuân Lộc đó quý vị. Ở đây có một chiếc chuông ha, bằng vỏ bom 500 cân anh ha. Họ ghi như vậy, tôi đọc như vậy cho quý vị nghe. Âm thanh nghe rất là hay quý vị. Đến đây xin phép được tạm dừng video này và xin hẹn gặp lại tất cả quý vị ở một cái câu chuyện tiếp theo.